Miss Grand thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thị Hồng Tuyết. Ta đã ở bên nhau những năm tháng nhọc nhằn. You make me feel like I got everything. Dù ai có ra sao, ta vẫn sẽ tự hào vì đã luôn bên nhau. We do everything. Đất đây đây nào, mai bên nhau bạn nhé. Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thị Hồng Tuyết.